Bạn có tin không? Đôi khi sự đứng yên lại là bước tiến nhanh nhất. Nếu bạn đang nỗ lực hết sức mà vẫn chưa thấy kết quả, đừng vội bỏ cuộc, vì rất có thể bạn đang trải qua quy luật 5 năm của loài tre. Chào bạn, người lữ khách đang tìm chút bình yên giữa dòng đời vội vã. Hôm nay, tâm trạng bạn thế nào? Có an ổn không? Hay đang dậy sóng? Chúng ta đang sống trong một thời đại kỳ lạ, thời đại của mì ăn liền, của những video ngắn và của những thành công chớp nhoáng. Mở mạng xã hội ra, đập vào mắt ta là gì? Là cô bạn đại học vừa khoe sổ đỏ căn nhà thứ 2, là cậu đồng nghiệp kém mình 3 tuổi vừa được thăng chức trưởng phòng, là những đứa trẻ sinh năm 2000 đã là triệu phú. Và rồi, bạn nhìn lại chính mình, sáng vẫn dậy sớm đi làm, tối về mệt nhoài trong căn phòng trọ, hoặc loay hoay với những dự định mãi chưa thành hình. Một nỗi sợ hãi vô hình bóp nghẹt trái tim bạn. Người ta gọi đó là áp lực đồng trang lứa. Nhưng trong sâu thẳm, đó là sự tổn thương của cái tôi. Ta tự trách phải chăng mình quá kém cỏi, phải chăng mình đã bị bỏ lại phía sau. Nếu những suy nghĩ ấy đang dày vò bạn, thì video này là dành cho bạn. Hôm nay, Khai Tâm Tịnh Lạc sẽ không nói những lời sáo rỗng. Chúng ta sẽ cùng ngồi lại bên tách trà nóng để nghe một câu chuyện cổ, để thấy rằng sự chậm trễ của bạn hôm nay có thể là một phước lành to lớn cho ngày mai. Bây giờ, hãy tạm gác lại những tiếng còi xe ồn ào và những thông báo tin nhắn dồn dập sang một bên. Hãy để tâm trí mình lắng xuống và cùng Khai Tâm Tịnh Lạc bước vào một khu rừng già tĩnh lặng, nơi có một người nông dân và bài học để đời về sự kiên nhẫn. Ngày xưa, ở một vùng núi nọ, có một lão nông dân hiền lành và rất yêu cây cọ. Một ngày nọ, ông gieo 2 hạt giống xuống mảnh vườn sau nhà, một hạt là cây dương sỉ và một hạt là cây tre. Ông chăm bón cho chúng bằng tất cả tình yêu thương. Sáng nào, ông cũng gánh nước tưới tắm, nhổ cỏ, bắt sâu. Chẳng bao lâu sau, hạt dương sỉ nứt vỏ. Nó vươn lên mạnh mẽ, lá xanh mướt, phủ kín cả một góc vườn ẩm ướt. Ai đi qua cũng trầm trồ: chà, bác trồng đám dương sỉ khéo tay quá, mới đó mà đã xanh tốt thế này. Nhưng nhìn sang bên cạnh, chỗ hạt giống tre, mặt đất vẫn trơ trọi, không một mầm xanh, không một dấu hiệu của sự sống. Năm thứ nhất trôi qua, dương sỉ đã mọc thành bụi lớn rậm rạp, cây tre vẫn im lìm. Người hàng xóm đi qua cười bảo: bác ơi, chắc hạt tre nó chết thối rồi, đào lên trồng cái khác đi chứ tốn nước tưới làm gì. Lão nông dân chỉ mỉm cười, lắc đầu. Ông vẫn tưới nước mỗi ngày. Năm thứ 2, dương sỉ bắt đầu sinh sôi nảy nở sang cả những luống đất khác. Cây tre vẫn chỉ là nắm đất vô tri. Năm thứ 3, rồi năm thứ 4. Lúc này, những người trong làng bắt đầu chế giễu ông lão. Họ gọi ông là lão già gàn dở, vì cứ mãi chăm chút cho một khoảng đất trống không. Thử hỏi, đặt mình vào hoàn cảnh của ông lão, bạn có nản lòng không? 4 năm trời đằng đẵng, hơn 1400 ngày tưới nước cho một niềm hy vọng vô hình. Chắc hẳn cũng có lúc ông lão thoáng chút nghi ngờ, liệu mình có sai không? Liệu hạt tre có thực sự đang sống không? Nhưng rồi, cái tâm kiên định đã chiến thắng nỗi sợ hãi. Ông vẫn tiếp tục. Và rồi, năm thứ 5 đến. Vào một buổi sáng mùa xuân, khi những giọt sương còn đọng trên lá, một búp măng nhỏ xíu, tím biếc, rụt rè nhú lên khỏi mặt đất. Nó bé tí teo, trông thật yếu ớt so với đám dương sỉ khổng lồ bên cạnh. Đám dương sỉ dường như cũng cười nhạo, tưởng thế nào 5 năm trời mới mọc được cái mầm bé tẹo thế kia sao? Nhưng điều kỳ diệu đã xảy ra ngay sau đó. Chỉ trong vòng 6 tuần ngắn ngủi, cây tre ấy lớn nhanh như thổi. Mỗi ngày nó cao thêm cả mét. Nó vươn mình mạnh mẽ, xuyên thủng những tán cây khác, lao vút lên bầu trời xanh. Sau 6 tuần, nó đã trở thành một cây tre cao tới 10 mét, thân mình cứng cáp, hiên ngang giữa trời đất. Lúc này, cả đám dương sĩ và những người dân làng chỉ biết ngước nhìn trong sự kinh ngạc tột độ. Bạn thân mến, hãy ngẫm lại xem, cây tre ấy đã mất bao lâu để lớn? 6 tuần hay 5 năm? Thực ra, nó đã mất trọn vẹn 5 năm. Trong suốt 4 năm đầu tiên, khi mặt đất bên trên im lìm, thì bên dưới lòng đất tối tăm,
Một bộ rễ khổng lồ đang âm thầm phát triển. Nó lan rộng ra, cắm sâu xuống tầng đất đá, hút lấy những mạch nước ngầm tinh khiết nhất. Nó phải chuẩn bị một nền móng vững chãi để có thể nâng đỡ cái thân hình 10 mét sau này. Nếu nó vội vã mọc lên ngay năm đầu tiên như Dương Sĩ, thì chỉ cần một cơn gió nhẹ, nó đã gãy đổ rồi. Cuộc đời của chúng ta cũng y hệt như vậy. Những lúc bạn thấy mình thất bại, thấy mình dậm chân tại chỗ, trong khi bạn bè đã đi rất xa, đừng vội buồn, đừng vội trách mình. Đó chính là giai đoạn bạn đang mọc rễ. Đạo Phật gọi đây là quá trình tích tụ công đức. Không có ai thành công bền vững mà thiếu đi nền tảng của phước và tuệ. Những khó khăn bạn đang gặp phải, những thất bại bạn đang nếm trải, chính là lớp đất đá đang rèn luyện cho bộ rễ của bạn thêm cứng cáp. Bạn đang học cách nhẫn nại, bạn đang học cách khiêm cung, bạn đang học cách chịu đựng áp lực. Đó là những tài sản vô hình mà cây Dương Sĩ, những người thành công sớm, thành công sổi, chưa chắc đã có được. Có câu nói rằng, hoa nở sớm thường tàn nhanh, quả chín ép thường không ngọt. Người đi nhanh chưa chắc đã là người đi xa nhất. Đừng so sánh chương 1 của mình với chương 20 của người khác. Mỗi người có một múi giờ riêng. Có người thành công năm 22 tuổi, nhưng 25 tuổi đã lụi tàn. Có người đến năm 50 tuổi mới tìm được sứ mệnh của đời mình và tỏa sáng rực rỡ đến cuối đời. Bạn không hề chậm trễ. Bạn đang ở đúng múi giờ của chính mình. Bây giờ, nếu lòng bạn vẫn còn chút gợn sóng lăn tăn của sự so sánh, mình mời bạn cùng thực hành một bài thiền ngắn ngay tại đây. Hãy tìm một tư thế thoải mái nhất, có thể ngồi hoặc nằm đều được. Từ từ khép nhẹ đôi mắt lại. Hít vào một hơi thật sâu, cảm nhận luồng không khí mát lành đi vào cánh mũi, xuống phổi và xuống đan điền. Thở ra nhẹ nhàng, đẩy hết mọi ưu tư, phiền muộn và sự nôn nóng ra ngoài. Hãy hình dung trước mặt bạn là một khu rừng tre xanh ngát vào buổi sớm mai. Không khí trong lành, mát rượi. Bạn đang đứng trước một cây tre cao lớn, vững chãi. Hãy đặt bàn tay của bạn lên thân tre mát lành ấy. Cảm nhận sự cứng cáp, sự kiên cường của nó. Bây giờ, hãy nhìn xuống chân mình. Tưởng tượng đôi chân bạn đang hóa thành rễ cây. Những chiếc rễ đang từ từ mọc ra, xuyên qua lớp giày dép, xuyên qua sàn nhà, cắm sâu vào lòng đất mẹ ấm áp. Sâu hơn nữa, bạn cảm thấy mình kết nối chặt chẽ với mặt đất, vững vàng như núi. Dù gió bão cuộc đời có thổi mạnh đến đâu, tâm bạn vẫn an nhiên bất động. Tự nhủ thầm trong tâm trí, tôi đang mọc rễ, tôi không vội vã, tôi tin tưởng vào hành trình của chính mình. Mùa xuân của tôi đang đến rất gần. Hít vào, tâm tĩnh lặng, thở ra, miệng mỉm cười. Khi nào sẵn sàng, hãy từ từ mở mắt ra, vươn vai và cảm nhận một nguồn năng lượng mới đang chảy trong người bạn. Cảm ơn bạn đã là một cây tre kiên cường. Khai tâm tịnh lạc, chúc bạn một đêm an lành và một giấc ngủ thật sâu. Nam Mô A Di Đà Phật.